Bạch Nặc và Phương Mãnh sau khi trở về khu nhà tập thể, liền đem gói bưu phẩm lớn kia ra sắp xếp. Bên trong đựng không ít đặc sản núi rừng, còn có tận 4 con thỏ khô, 2 con vịt lạp, và cả lạp xưởng do chị dâu cả và chị dâu hai nhà họ Nghị làm. Trong đó còn có áo len do thím Thúy Nga đan cho 2 người, chắc chắn là do Tôn Ngọc Khê vệ mẫu. Sau đó thím Thúy Nga đan ra, mang đậm phong cách những năm 80. Cũng chỉ có người trùng sinh trở về từ những năm 80 như Tôn Ngọc Khê mới có thể. Trong 2 bưu phẩm ngoài tấm lòng của người nhà họ Ngụy, còn có đồ ăn do các bạn chuẩn bị. Trong thư còn dặn họ không cần lo lắng khi ở Kim An, nói rằng việc kinh doanh của xưởng hiện nay ngày càng tốt. Tháng trước nhờ vào sự giúp đỡ của giám đốc xưởng cơ khí số 1 thành phố Khai Nguyên, họ đã bàn bạc xong việc hợp tác với xưởng dệt trong thành phố cùng với vài hợp tác xã cung tiêu lớn. Bạch Nặc nhìn, cầm mấy tờ thư viết kín mít chữ, mỉm cười nhìn về phía Phương Mãnh. Trong mắt hai người đều hiện lên sự vui mừng và nỗi nhớ giống nhau. Phương Mãnh và Bạch Nặc đem những món đặc sản, thịt lạp và các loại thực phẩm này cất vào căn gác nhỏ. Số đồ còn lại chia làm 2 phần. Một phần Bạch Nặc giữ lại, một phần để Phương Mãnh mang về ký túc xá. Sau khi dọn dẹp xong đồ đạc, trời bên ngoài đã tối mịt. Đợi nửa ngày cũng không thấy Trúc Khải Hoàn trở về. Ngược lại là đợi được Tần Ngộ Binh, Tiểu Lý và một người khác trước đó hay đi theo sau Bạch Nặc, là vệ sĩ tên Bình Khải. Nặc Nặc, thủ trưởng, chính ủy Hà, tham mưu trưởng và sư trưởng sư đoàn 39 đều bị gọi gấp đến Bộ Tư lệnh Quân khu tổng hợp họp rồi. Ước chừng đêm nay không về được đâu. Thủ trưởng bảo tôi về báo với cô là đừng đợi ông ấy. Ngủ sớm đi. Ngoài ra còn bảo Phương phó trung đoàn trưởng và Bình Khải ở lại bầu bạn với cô, tránh để cô ở nhà một mình sợ hãi. Được rồi, tôi biết rồi. Anh yên tâm đi tìm bố tôi đi. 2 ngày này Trúc Khải Hoàn đang bận theo dõi việc chế tạo loại dụng cụ tác động mới. Chỉ khi xác định loại dụng cụ tác động mới này không có bất kỳ vấn đề gì, thì công lao và phần thưởng thuộc về con gái ông mới có thể được thực hiện. Bạch Nặc cũng ngoan ngoãn ở nhà nghỉ ngơi 2 ngày. Mỗi ngày ăn sáng xong cô lại ra ngoài đi dạo, gặp các thím đang tụ tập buôn chuyện. Các bà dì liền xuống lại nghe. Bạch Nặc, con tưởng mình có thể thong thả vui vẻ như vậy đến tận Tết cơ đấy. Kết quả là 3 ngày sau, nửa đêm cô bị một cuộc điện thoại gọi đi. Ngày tháng bình yên lại tan biến. Đội trưởng Khâu có chuyện gì vậy? Nặc Nặc, có một vụ án rất hóc búa. Gần đây các đồn công an cấp dưới nhận được mấy vụ trẻ em mất tích. Cơ bản đều là các đội sản xuất trong khu vực quản lý xung quanh chúng ta. Dựa theo điều tra và lời kể của nhân chứng, những kẻ bắt trẻ em đi đều có nhân dạng không giống nhau. Tính đến thời điểm hiện tại, số vụ báo án lên phường đã có 13 vụ rồi. Cả bé trai lẫn bé gái đều có. Chúng tôi đã đi điều tra khắp nơi suốt 3 ngày, nhưng chẳng có thêm chút manh mối nào cả. Ngay cả bóng dáng người cũng không tìm thấy. Ngày lúc nãy, chúng tôi ở một con mương nhỏ tại ngoại ô Kinh Đô phát hiện một bé trai đã đăng xuất. Khuôn mặt đứa trẻ bị phá hủy rất nghiêm trọng, trên người không có bất kỳ đặc điểm nào, không thể nhận dạng được danh tính. Bên này cần cô quay lại đội rồi. Nghe thấy những điều này, đầu óc Bạch Nặc ông lên một tiếng. Nếu nói cô căm ghét cái gì nhất thì tuyệt đối chính là bọn buôn người, không sai vào đâu được. Đợi tôi tới ngay đây. Đừng, để tôi lái xe đi đón cô. Đêm hôm thế này không an toàn. Không cần đâu, bên cạnh tôi có vệ sĩ. Vệ sĩ gì cơ? Phân cục chúng ta hình như thực sự có một nhân vật tầm cỡ. Thân thế này đúng là không dám đoán mò. Đội trưởng, anh còn ngây ra đó làm gì? Đã liên lạc được với Bạch khoa trưởng chưa? Yên tâm, liên lạc được rồi. Vậy được rồi, anh đưa địa chỉ cho tôi, để tôi đi đón cô ấy. Đội trưởng đội 2 vừa đưa chìa khóa xe cho tôi xong. Không cần đâu, nhà cô ấy. Thế sao được chứ? Lũ khốn bị bắt lần trước còn gào thét đòi tác động Bạch khoa trưởng đấy. Hơn nữa lại là nửa đêm nửa hôm. Cho dù cô ấy có mang theo hàng nóng, nhưng dù sao cũng là một cô gái nhỏ, để cô ấy tự lái xe tới cũng không an toàn. Vệ sĩ nhà cô ấy sẽ hộ tống cô ấy tới. Dù có ai vô tình đụng phải cô ấy, thì lúc đó chưa biết chừng ai mới là kẻ đen đủi đâu. Vệ sĩ gì cơ? Vệ sĩ của quân khu sao? Vệ sĩ mà cũng quản chuyện của con cái lãnh đạo à? Họ không phải giống các binh sĩ khác, cứ đến giờ tan làm là nghỉ sao? Đó là vệ sĩ được trang bị cho sĩ quan cấp phó sư đoàn trở lên. Chức trách, sĩ quan cấp phó sư đoàn trở lên được trang bị vệ sĩ đi theo sát người. Có người còn ở cùng nhà với lãnh đạo luôn. Được rồi, chắc chắn là người lớn trong nhà không yên tâm, nên mới sắp xếp vệ sĩ hộ tống Bạch khoa trưởng tới đây. Cậu ra cổng đợi là được rồi. Dù sao cũng là kỹ thuật viên đặc biệt của bên mình, không thể để người ta vất vả hộ tống đến đây rồi, mà còn phải tự dẫn người vào trong chứ. Được, tôi đi ngay đây. Bạch Nặc đến thực sự rất nhanh. Lúc ra khỏi cửa, cô đã từ chối yêu cầu lái xe hộ của Bình Khải, trực tiếp ngồi vào ghế lái. Ghế phụ là nữ binh Trần Huệ. Bình Khải ra ghế sau ngồi. Bạch Nặc trực tiếp đạp lụt ga, phóng xe một mạch đến phân cục công an. Trần Huệ ở ghế phụ và Bình Khải ở ghế sau. Cho đến khi xe dừng lại, vẫn còn chưa kịp hoàn hồn. Cô chuẩn bị tâm lý đi. Hiện trường hơi thê thảm. Nếu cô thấy không khỏe thì cứ ra ngoài.
Sẽ không có ai trách cô đâu. Yên tâm đi chị Linh, em sẽ không sao đâu. Lâm Giao đẩy cửa dẫn Bạch Nặc đi vào. Sau khi vào trong, Lâm Giao liền phát hiện ra sự lo lắng của mình hoàn toàn thừa thãi. Cô gái nhỏ Bạch Nặc này, khi nhìn thấy bé trai đã đăng xuất có mức độ thối rữa lên đến 70% kia, thậm chí đến cả biểu cảm cũng không hề thay đổi. Người đã đăng xuất được phát hiện ở một con mương nhỏ vùng ngoại ông. Đúng vậy, nhưng dấu vết này tôi đã kiểm tra rồi, thuộc về loài gặm nhấm, để lại khả năng cao là chuột. Nhưng theo điều tra hiện trường, gần đó không có điều kiện cho chuột sinh sống. Đội sản xuất gần nhất cách hiện trường vụ án tầm 7-8 cây số. Chuột sống ở bên đó cũng bị chết đói thôi. Bé trai này trước khi ra đi chắc hẳn đã bị tác động vật lý. Sau khi mất đã ngâm dưới nước được một thời gian rồi. Mức độ thối rữa rất nghiêm trọng, cộng thêm những vết gặm nhấm ở khắp nơi. Hành chi không thể nhận dạng được danh tính. Thế nào, có thể phục dựng lại diện mạo không? Không vấn đề gì, nhưng tôi cần vài tấm ảnh chụp phần mặt của người này. Cái này không thành vấn đề, tôi có hết ở đây rồi. Bạch Nặc nhận lấy ảnh rồi kiểm tra một chút. Tất cả các góc độ đều không thiếu, lúc này mới gật đầu, chào Lâm Giao một tiếng rồi xoay người nhanh chóng rời đi. Đồng chí Bạch Nặc, tôi phải làm việc, cụ thể không biết lúc nào mới ra được. Yên tâm, văn phòng của tôi rất an toàn. Đồng chí và đồng chí Bình Khải nếu mệt rồi thì tìm chỗ nào đó nghỉ ngơi hoặc là về trước cũng được. Đồng chí Bạch Nặc không cần lo cho chúng tôi đâu. Cô cứ bận việc của mình là được. Chúng tôi chuyên phụ trách vấn đề an toàn của cô. Sẽ không rời đi đâu. Vậy được, hai người tự sắp xếp nhé. Nếu ở nhà có ai tìm tôi, hai người nhờ báo với bên nhà một tiếng. Nếu không có chuyện gì cực kỳ khẩn cấp, tôi sẽ giải quyết xong vụ án này mới về. Rõ. Đội trưởng, bản phác họa ra rồi. Cuối cùng cô cũng ra rồi. Còn không ra nữa là tôi định đi tìm phó đội về để lôi cô ra đấy. Nghe nói cô còn chẳng thèm ăn cơm nữa. Không sao, em có mang đồ ăn vặt vào mà. Mau cho người mang bản phác họa đi, để đối chiếu danh tính nạn nhân đi. Ngoài ra em muốn đến hiện trường phát hiện người đã đăng xuất xem thử. Vừa hay tôi cũng định qua đó. Hơn nữa còn có chuyện muốn nói với cô. Vậy được, ngồi xe em đi, hai người về đi. Gần đây chắc phải thường xuyên ra hiện trường. Xung quanh đều là công an, vấn đề an toàn sẽ không có chuyện gì đâu. Hai người ở đây cũng chỉ lãng phí thời gian thôi. Bình Khải và Trần Huệ nhìn nhau một cái, sau đó cùng nhìn về phía Khâu Tuấn, trong ánh mắt thêm vài phần dò xét và đắn đo. Hai vị cứ yên tâm đi, Bạch khoa trưởng vốn dĩ là kỹ thuật viên cao cấp hiếm có của hệ thống công an chúng tôi. Người có thể dựa vào lời kể của một số nhân chứng mà phác họa ra diện mạo tội phạm một cách hoàn hảo. Như một họa sĩ phác họa thì cả nước cũng chẳng tìm được mấy người đâu. Chúng tôi chắc chắn sẽ bảo vệ tốt sự an toàn của cô ấy. Đồng chí Bạch, vậy tôi về quân khu báo cáo trước. Nếu có chuyện gì, nhất định phải bảo Trần Huệ gọi điện về nhà. Còn hàng nóng thì nhất định phải luôn mang theo bên mình. Nếu gặp người khả nghi tiến lại gần thì đừng khách sáo, càng đừng sợ hãi. Sự an toàn của cô quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Trên đường đi đến huyện, Trần Huệ phụ trách lái xe. Vừa ngồi vào trong, Khâu Tuấn đã không nhịn được quay đầu nhìn Bạch Nặc, vẻ mặt đầy tò mò. Chẳng phải cô nghỉ phép về nhà rồi sao? Rốt cuộc đã làm gì mà khiến bên quân khu lại không yên tâm về vấn đề an toàn của cô đến mức đó? Cái này thực sự không thể nói được. Mấy ngày trước, cô vừa đem số liệu của loại dụng cụ tác động mới và bản vẽ giao cho bố mình, Lão Trúc. Lão Trúc vừa nhận liền rút ngay ra hai bản thỏa thuận bảo mật, bắt cô và Phương Mãnh ký tên. Anh xem bản báo cáo xét nghiệm này trước đi. Tối qua Lâm Giao nói, cô cũng nghi ngờ những vết gặm nhấm trên người đã đăng xuất là do chuột để lại. Sáng nay báo cáo xét nghiệm vừa có kết quả. Quả nhiên đúng như hai người đã nghĩ, thực sự là chuột. Lúc sáng, tôi đã sắp xếp một đội người đến hiện trường tìm mồi chuột rồi. Hy vọng có thể tìm thấy chút manh mối. Ngoài ra tôi cũng đã sắp xếp người đi đón mấy nhân chứng về rồi. Đợi khi chúng ta từ hiện trường quay về, chắc là họ cũng sẽ tới nơi thôi. Mấy nhân chứng này đều nói mình từng nhìn thấy có người bế đứa trẻ, đi đứng rất vội vã. Nhưng mấy người này đều không quen biết những đứa trẻ đó. Đến lúc đó còn cần cố vất vả một chút. Xem thử có thể dựa vào lời kể của họ để đối chiếu danh tính của đứa trẻ không. Tốt nhất là có thể vẽ ra được diện mạo của những kẻ đã bế đứa trẻ đi đó. Được rồi đội trưởng, em sẽ cố gắng hết sức. Lúc đi điều tra cũng đã lấy lời khai của mấy nhân chứng đó rồi. Anh cũng thấy rồi đấy, nói năng lộn xộn hết cả lên, ký ức cũng đứt quãng. Có mấy chỗ đều không khớp được với nhau. Về việc mô tả diện mạo kẻ nghi phạm và đứa trẻ, lại càng kỳ quái đủ kiểu. Lúc thì thế này, lúc thì thế kia. Có người thậm chí đến cả bé trai hay bé gái cũng không nhớ rõ. Nói đến cuối cùng, cơn đau dữ dội ở khóe miệng khiến Khâu Tuấn hít một ngụm khí lạnh. Chỉ trong vòng 3 ngày ngắn ngủi, trong miệng anh ta đã đầy những nốt nhiệt miệng lớn. Chị Huệ, lát nữa sau khi về cục, phiền chị đến chỗ nhà ăn một chuyến, tìm một đầu bếp họ Tề.
bảo bác ấy nấu một nồi trà thảo mộc hạ hỏa thật lớn, mang lên cho mọi người. Tránh để vụ án còn chưa phá xong, thì người của đội hình cảnh đã không nói ra hơi rồi. Trong cục hiện tại ai nấy đều đang bận rộn, nên chỉ đành phiền chị giúp một chuyến thôi. Không thành vấn đề, yên tâm đi. Lát nữa về tôi sẽ đi tìm bác Tề ngay. Hay là thôi đi. Đội trưởng, anh cứ nghe lời đi. Trà thảo mộc của bác Tề là đồ tốt đặc sản của vùng Quảng Tỉnh đấy. Nghe nói hiệu quả rất tốt. Người ở vùng đó thường xuyên uống mà. Em vừa mới từ phòng họa sĩ ra, dọc đường nhìn thấy các đồng nghiệp, không phải khóe miệng đầy nốt nhiệt, thì cũng là trên trán mọc một đám mụn nhỏ do nóng trong, cho nên nhất định phải uống. Sau khi về còn phải phiền đội trưởng Khâu đi tìm cục trưởng để ban một cái lệnh. Em thấy là thế này đội trưởng. Cục trưởng với tư cách là người đứng đầu cục ta, ông ấy tuyệt đối không thể để bị kiệt sức được. Cho nên món trà thảo mộc này có thể để ông ấy tiên phong uống trước. Em tin là có cục trưởng dẫn đầu, mọi người dù có uống trà thảo mộc đắng ngắt thì cũng có thể thấy vị ngọt thôi. Quả nhiên mắt Khâu Tuấn sáng lên. Nơi phát hiện người đã đăng xuất nằm ở vùng ngoại ô kinh đô phía tây bắc. Lái xe mất mấy tiếng đồng hồ. Khi bọn Bạch Nặc đến nơi thì đã là buổi chiều. Gần đây đến cả một cái hang chuột cũng chẳng có. Gần đây có bản đồ không? Có, hôm qua chúng tôi có tìm một người dân ở đội sản xuất gần đây. Anh ta quanh năm chạy trên núi giao hàng, đến hợp tác xã Cung Tiêu ở huyện gần đây để giao hàng, nên rất thông thuộc khu vực này. Vậy cũng khá chi tiết đấy. Bạch Nặc nhìn tờ bản đồ, sơ sài được viết tay trong tay, rồi đối chiếu với tấm bản đồ chi tiết hiện ra trong trí não mình, men theo con mương nơi phát hiện người đã đăng xuất, tìm ngược lên phía trên, cuối cùng kết nối được với một mục tiêu. Đội trưởng Khâu, em đã quan sát rồi. Men theo hướng con mương này đi lên phía trên, chính là huyện Bình Xương. Đây là một huyện lớn, giao thông đi lại thuận tiện theo mọi hướng. Bên dưới còn có không ít thị trấn nhỏ và đội sản xuất. Muốn giấu người chắc là không khó. Điểm này cô nêu ra tôi cũng từng nghi ngờ rồi. Nhưng theo tư liệu do đồn công an cấp dưới cung cấp lên cho thấy, mấy gia đình bị mất con đó cách huyện Bình Xương không hề gần đâu. Ở giữa còn ngăn cách bởi hai ngọn núi lớn và một huyện nhỏ nữa. Dù là muốn giấu người, thì liệu có thực sự tốn công sức lớn như vậy để chạy đến một nơi xa như thế không? Đội trưởng, anh nghĩ thế này đi. Lúc mới đầu khi xem bản đồ này, em cũng đã nghĩ như vậy. Anh đoán xem liệu những kẻ đó có phải chính vì điểm này nên mới tạo ra sự hiểu lầm cho chúng ta, cho nên mới đặc biệt chọn một nơi có vẻ không khả thi như thế này không? Hơn nữa huyện nhỏ này không lớn, ước chừng đến cả đồn công an cũng chỉ có 1-2 cái thôi. Có đội vũ trang hay không còn chưa biết nữa. Muốn đàng hoàng băng qua đó là chuyện rất dễ dàng. Con đường nối này không ai chú ý đến. Quá trình vận chuyển đứa trẻ sẽ càng an toàn và bí mật hơn. Đứa trẻ bị mất, gia đình chắc chắn sẽ đi tìm khắp nơi, đặc biệt là những đứa trẻ ở các đội sản xuất đó. Nhà ai mà có con bị mất, chắc chắn là cả nửa làng sẽ đổ xô đi tìm suốt. Nếu giấu đứa trẻ ở gần đó, thì nguy cơ bị lộ sẽ nhiều hơn. Chi bằng nhanh chóng đến một nơi khó mà ngờ tới được. Hơn nữa Nghiêm Khánh Vân đã hỏi người chạy núi kia rồi. Con suối nhỏ này đi lên phía trên là bị đứt đoạn rồi. Nó thông thẳng với một đường cống ngầm. Anh nói xem người đã đăng xuất nhỏ bé kia liệu có phải bị trôi ra từ trong cống ngầm không? Mấy ngày trước chẳng phải đã có một trận mưa khá lớn sao? Mấy ngày trước thực sự có mưa. Hơn nữa trong cống ngầm chắc chắn là có chuột. Con đường cống ngầm đó thông thẳng đến 3 thị trấn gần đây. Lý do lúc trước không nghi ngờ huyện Bình Xương là vì huyện Bình Xương ở xa hơn. Người đã đăng xuất muốn trôi được tới đây không phải chuyện dễ dàng. Nhưng nếu có một trận mưa xối xả thì sao? Và lại người đã đăng xuất của đứa trẻ nhỏ hơn và cũng nhẹ hơn. Đã có kết luận rồi. Khâu Tuấn không còn do dự nữa, trực tiếp ra lệnh lên xe. Nghiêm Khánh Vân dẫn theo 3 người lên xe, đi theo xe của chúng tôi. Những người khác canh giữ ở đây đợi lệnh. Rõ, cái xe này của cô đúng là tốt thật đấy. Được rồi, đừng có ngưỡng mộ nữa. Đợi sau khi em khai giảng có thời gian thường xuyên về cục rồi, lúc đó em sẽ liệt kê cho anh một danh sách vật liệu. Anh bảo cục trưởng đến xưởng cơ khí tìm mối quan hệ để mua linh kiện. Em sẽ sửa lại cái xe cũ nát kia cho, để tránh có ngày khi lái xe đuổi theo kẻ nghi phạm mà ngay cả xe đạp của người ta cũng đuổi không kịp. Thật không? Thật chứ? Em đã lừa anh bao giờ chưa? Tiền lương tháng trước của anh chính là bị mấy nhóc thì các cô lừa. Mất một nửa rồi đấy. Nhưng dù sao cũng không phải là lừa anh chuyện này. Thế còn động cơ thì tính sao đây? Kinh phí của cục chúng ta hạn hẹp lắm. Căn bản là không mua nổi động cơ em một đâu. Đại ca, lúc em mới vào làm, cục trưởng không nói với anh là trước đây em từng làm gì sao? Cái em một đó chính là do em chế tạo ra đấy.